Love Vinfarm. Dù thời gian trôi qua vẫn luôn bên người, dù ngày tháng phôi pha ta vẫn không cách rời bên nhau suốt đời, cùng xây giấc mơ chung ngay từ đầu các người đã lập kế hoạch để hại tôi rồi. Tôi sẽ khiến các người phải hối hận.